Nhắc đến công viên nước hay là khu vui chơi giải trí, chúng ta sẽ hình dung ngay khung cảnh nhộn nhịp này đúng không? Nhưng không, có một công viên nước ngay giữa ngọn đồi thơ mộng xung quanh hồ nước rất đẹp này tại Thừa Thiên Huế lại bị bỏ hoang suốt gần 20 năm nay. Và giờ đây thì bỗng dưng hot sùng sục trở lại thành địa điểm check-in của rất là nhiều bạn trẻ du lịch gan dạ. Và đây là 5 điều cần biết về công viên nước ma mị đã bị bỏ hoang ở Huế. Number 1. Đó chính là trung tâm giải trí Hồ Thủy Tiên, được xây dựng xung quanh một hồ nước rộng lớn cùng tên trên ngọn đồi Thiên An, xã Thủy Bằng, thị xã Hương Thủy, cách trung tâm thành phố Huế chỉ 10 km về phía tây nam. Một vị trí và khung cảnh vô cùng nên thơ mà ngay cả người Anh song sinh, công viên Đầm Sen ở Hồ Chí Minh cũng phải ghen tị. Mình gọi là vui là anh em song sinh vì hai công viên này nhìn rất là giống nhau, đều khai thác xung quanh một cái hồ lớn và có diện tích tương đương nhau. Trong khi người Anh thì ăn nên làm ra, khách du lịch từ mọi miền đất nước đều đã và tiếp tục tham quan ở đây, thì người em Huế lại có số phận hẩm hiu hơn. Trung tâm giải trí Hồ Thủy Tiên được bắt đầu xây dựng năm 2000 và mở cửa đón khách từ năm 2004 dù chưa hoàn thiện. Tuy nhiên, với nhiều lý do khác nhau, đặc biệt là lượng khách tham quan quá ít, nên chủ đầu tư phải dừng nhiều công trình đang thi công dang dở. Và điều tồi tệ nhất cũng đã đến, mặc dù nó chính thức đóng cửa vào năm 2011, nhưng thực tế thì nó đã bị bỏ hoang từ nhiều năm trước đó. Nằm im bất động chờ cải tạo suốt mười mấy năm cho đến tận bây giờ, không khó hiểu khi nơi đây mang dáng vẻ vui tươi nhưng không khí lại rất ảm đạm và ma mị. Đừng quên like hoặc subscribe nếu bạn thích video này nhé, và cũng đừng quên nhấn vào cái chuông để bạn có thể nhận được thông báo khi mình ra video mới. Number 2. Thế mà khu vui chơi Hồ Thủy Tiên này bỗng dưng lại nổi lên như cồn từ khi Susie Chestnut, phóng viên tờ Huffington Post của Mỹ, thực hiện bộ ảnh phóng sự vào năm 2016. Điều đáng nói là tiêu đề của bài viết này được giới thiệu là một công viên nước bị bỏ hoang ở Việt Nam không dành cho người yếu tim. Tờ báo đăng tải những hình ảnh rất là chân thật, pha chút màu ma mị cùng với những miêu tả đậm chất kinh dị như là ma quái như là địa ngục, có gì đó là siêu thực kỳ lạ, hay là hormone adrenaline của tôi sản xuất liên tục suốt thời gian ở đây. Ghi như thế thì hỏi làm sao lại không kích thích sự tò mò của khách du lịch. Và thật như vậy, các dân du lịch bụi, các nhóm bạn trẻ từ Tây cho đến ta khắp mọi nơi đã chọn nơi đây là điểm check-in không thể thiếu mỗi khi đến Huế. Điều càng làm cho hứng thú các bạn du lịch gan dạ này hơn nữa là chẳng ai cho phép các bạn vào đây cả, mà các bạn đó phải tự tìm một lối đi nào đó riêng cho mình. Number 3. Đây chắc chắn là một dự án kinh doanh thất bại nặng nề về tiền bạc và thời gian. Tổng số vốn đầu tư là 3 triệu đô, tương đương với 70 tỷ đồng đã đổ vào đây với một mong ước là xây dựng khu vui chơi lớn ở tỉnh Thừa Thiên Huế. Sau thời gian hoạt động không hiệu quả, chủ đầu tư đã phải sang nhượng lại cho một công ty khác và dự kiến tiếp tục đầu tư 270 tỷ đồng để cải tạo. Nhưng dự án lại tiếp tục đắp chiếu, bỏ hoang phí, và vào năm 2017, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế quyết định thu hồi lại toàn bộ khu đất này và bàn giao lại cho Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Thừa Thiên Huế quản lý. Toàn bộ số tiền và tham vọng đã hoàn toàn bốc hơi và lắng đọng lại là một không khí ảm đạm bao trùm khu đất này, mà đáng lý ra với vị trí đồi cao và khung cảnh ven sông nên thơ như thế này sẽ trở thành niềm tự hào của người dân Huế nếu như được khai thác hợp lý và hiệu quả. Number 4. Tất cả các công trình ở đây vẫn giữ nguyên cấu trúc xây dựng nguyên gốc và đã phơi sương phơi nắng suốt hơn 10 năm mà không hề được tu sửa hay là chăm sóc. Các công trình này tiếp tục xuống cấp theo thời gian vì những tác động trong quá trình tham quan của các bạn trẻ đam mê khám phá. Chính vì thế, không ai có thể nói trước được là nó có thể sập hay gãy đổ bất cứ lúc nào. Đặc biệt là công trình ở độ cao cần có sự chống đỡ của sắt thép như là các ống trượt nước này hay là khu vực miệng rồng này. Ngoài ra, khu vực này từng đã được báo cáo là có cá sấu sống xung quanh phía dưới các ống trượt nước. Nhưng mà các bạn đừng sợ, bây giờ chính quyền đã thu gom tất cả các sấu ở đây về trại nuôi dưỡng rồi, không còn con cá sấu nào đâu. Nhưng mà biết làm sao được, còn một loài vật nào khác nguy hiểm xuất hiện thì sao? Vì ở đây rất ít người qua lại, nên chuyện đó hoàn toàn có thể xảy ra. Number 5. Wow, thật là may mắn. Cuối cùng thì lần này chính tay Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ trực tiếp đầu tư và cải tạo khu đất tuyệt vời này để trả lại cho cộng đồng. Sau 20 năm rơi vào tay doanh nghiệp nhưng hoạt động không hiệu quả gây cực kỳ lãng phí. Cụ thể là chiều ngày 9 tháng 5 vừa qua, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế ông Phan Ngọc Thọ đã thân chinh khảo sát thực tế khu vực này và chỉ đạo các cơ quan địa phương cần sớm hoàn thiện việc xử lý tài sản trên đất để triển khai dự án đầu tư phù hợp. Theo ông Thọ, với cảnh quan lý tưởng ở đây, trong tương lai,
Rất có thể chúng ta sẽ có khu công viên văn hóa phục vụ cộng đồng, không gian sáng tạo đương đại, công viên vườn tượng hay có thể là bất kỳ địa điểm tham quan du lịch độc đáo xung quanh Hồ Thủy Tiên nào đó rất riêng của con người Huế ở đây. Theo bạn, bạn muốn khu vực này thành địa điểm như thế nào? Hay là Tiện Đà đang có mùi kinh dị, phát triển hẳn luôn là khu nhà ma hay địa điểm du lịch rùng rợn? Hãy comment phía dưới xem có bao nhiêu người đồng ý với bạn nào. Đừng bỏ lỡ những video khác cũng rất là hấp dẫn đang hiện lên trước mắt bạn nhé.